Xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh móc len của Mimi Handmade. Thì những clip trước mình đã hướng dẫn cho các bạn móc chiếc túi hoa cúc để đựng những cái món đồ nhỏ xinh và tăng size cho các bạn để đựng điện thoại rồi. Thì hôm nay Mimi nhận được cái yêu cầu là làm sản phẩm nhỏ hơn để chúng ta đựng những cái tai nghe Bluetooth nè, AirPods hoặc là làm túi tỏi cho bé. Thì hôm nay mình đã lên hướng dẫn rồi đây. Mình hy vọng là các bạn sẽ yêu thích cái mẫu túi mini nhỏ xinh này ha. Rồi bây giờ chúng ta cùng để cái tai nghe Bluetooth này vô nè. Rồi bây giờ chúng ta sẽ khóa nó lại chỉ bằng hai cái cọng dây móc xích như thế này thôi, và các bạn có thể là treo vào túi nào tùy thích luôn ha. Ở đây thì mình làm mẫu thôi. Cái này là mình không có đựng đồ nè, thì nó không có nặng. Ở cái túi này nhỏ thì nó phù hợp, còn cái này đựng đồ thì nó nặng, thì các bạn sẽ sử dụng cho những cái túi to to hơn ha. Rồi ở đây chúng ta có thể là luồn qua rất là đơn giản như thế này nè. Đó, như vậy thôi là nó đã đính vô phía bên trong rồi nè các bạn. Mình hy vọng là các bạn sẽ móc thành công và thật đẹp cái sản phẩm này ha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt đầu chuyển nha các bạn. Các bạn sẽ chuẩn bị len sợi tự do nha. Mình móc len Micotông cuộn 125g, cỡ len là khoảng 2mm, và mình sẽ phối cái nhị màu hồng da và màu cánh là màu xanh cho nó lạ lạ ha. Ở đây là mình phối màu vàng nghệ nè với lại màu trắng tinh á. Các bạn có thể là tham khảo màu. Kim móc mình sử dụng sẽ là kim móc 3mm. Chuẩn bị thêm cho mình một cái ghim đánh dấu nè, kim khâu len và kéo cắt len nha. Đầu tiên chúng ta sẽ tạo một cái vòng tròn, đưa kim móc vào vòng tròn, kéo len qua, móc lên 3 mũi móc xích. 3 mũi móc xích này sẽ tượng trưng cho một mũi móc kép ha. Bây giờ chúng ta sẽ dùng cái ghim này để chúng ta đánh dấu lại cái chân móc đầu tiên. Đây nè, ở phía sau nó còn một nhánh nè, chúng ta đánh dấu lại hai nhánh ở phía trên nè, để mà chúng ta dễ dàng móc hơn nha. Rồi các bạn sẽ móc vào trong cái vòng tròn này thêm 11 mũi móc kép nữa cho mình. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 cộng với 3 mũi móc xích hồi nãy nữa. 3 mũi móc xích tương đương với một mũi móc kép thì mình sẽ được là 12 mũi móc kép ở hàng móc đầu tiên ha. Chúng ta sẽ kéo vòng tròn này cho nó khít lại và sẽ trượt mũi vào trong cái chỗ mà chúng ta đánh dấu nè. Bây giờ chúng ta sẽ gỡ cái ghim đánh dấu này ra. Các bạn sẽ trượt mũi vào đây. Bây giờ chúng ta sẽ định hình lại cái hàng móc này. Rồi bây giờ chúng ta sẽ móc lên 3 mũi móc xích. Rồi như vậy các bạn cứ việc đánh dấu lại cái chân móc xích thứ ba này ha. Nếu mà ai quen rồi thì chúng ta sẽ bỏ qua cái bước này, còn ai chưa quen thì các bạn cứ dùng cái này để mà đánh dấu lại để trượt mũi cho nó được chính xác hơn nha. Rồi bây giờ mình quen rồi thì mình sẽ không có sử dụng. Rồi các bạn sẽ đâm kim vào cái chân móc đầu tiên này nè, móc một mũi móc kép nữa. Như vậy là chân móc đầu tiên của chúng ta sẽ có 2 mũi móc kép cùng một chân. Chân móc thứ hai chúng ta cũng sẽ móc 2 mũi móc kép cùng một chân. Các bạn sẽ lặp lại cái cụm này đến cuối hàng luôn ha. Mỗi chân là 2 mũi móc kép cùng một chân. Mình đã móc đến cuối hàng rồi đây, và tổng số chân móc của chúng ta sẽ là 24 chân móc ha. Các bạn sẽ đâm kim vào cái mũi móc xích thứ ba để mà chúng ta sẽ trượt mũi nha. Rồi móc lên một mũi móc xích, các bạn sẽ cắt len. Rồi chúng ta sẽ để cái len đó qua một bên và định hình cái phơm lại cho nó thẳng hàng hơn ha. Nè, nó không có bị cụp á. Bây giờ các bạn sẽ lấy cái len màu xanh, đâm kim qua cái chân móc đầu tiên này nè, rồi kéo cái len màu xanh qua ha. Chúng ta cũng sẽ móc lên 3 mũi móc xích.
Các bạn sẽ đánh dấu lại cái chân móc xích thứ ba này để dễ dàng kết hàng. Rồi bây giờ chúng ta sẽ móc qua cái chân móc thứ hai này, nẹp cái phần len thừa này vào trong mũi móc luôn ha. Đâm kim vào chân móc xích thứ hai, chân móc thứ hai á, móc 2 mũi móc kép cùng một chân. Rồi chân thứ ba nè, các bạn sẽ móc 1 mũi móc kép. Chân thứ tư chúng ta sẽ móc 2 mũi móc kép cùng một chân. Bây giờ chúng ta sẽ lặp lại cái cụm 1 kép rồi tới 2 kép đến cuối hàng luôn ha. Rồi bây giờ cái này các bạn sẽ cắt bỏ đi. Tới gần cuối hàng chúng ta sẽ nẹp luôn cái cọng len thừa bên đây vào trong mũi móc ha. Các bạn sẽ lặp lại cái cụm là 1 kép rồi tới 2 kép. Mình đã móc tới cuối hàng rồi đây, và tổng số chân móc của chúng ta hiện tại sẽ là 36 chân móc ha. Và như những ngày móc trước, chúng ta cũng sẽ đâm kim vào chân móc xích thứ ba để mà chúng ta sẽ trục mũi kết hàng. Bây giờ chúng ta sẽ móc lên hàng móc thứ tư với một mũi móc xích trước. Bây giờ chúng ta sẽ canh chỉnh cái phơm này lại ha. Rồi các bạn sẽ quấn len một vòng lên kim, đâm kim từ phía trên luồn qua cái thân này luôn ha. Nè, luồn trọn qua luôn. Ở đây là mình thấy cái kim móc luôn nè. Và các bạn sẽ kéo cái len qua, kéo len qua 2 vòng. Sau đó kéo len qua 2 vòng còn lại, chúng ta được một mũi ngoặt ngoài như thế này. Rồi chân móc thứ hai, các bạn sẽ móc 2 mũi móc kép cùng một chân. Chân móc thứ ba chúng ta sẽ móc 1 mũi móc kép. Như thế này được gọi là một cụm nè các bạn. Một cụm bao gồm một mũi ngoặt ngoài, tới 2 mũi móc kép cùng một chân, cuối cùng là một mũi móc kép. Và các bạn cứ lặp lại cái cụm này đến cuối hàng luôn ha. Đầu tiên sẽ là một mũi ngoặt ngoài, tới 2 mũi móc kép cùng một chân, rồi tới một mũi móc kép. Và chúng ta sẽ móc tương tự như thế đến cuối hàng luôn nha. Mình đã móc đến cuối hàng thứ tư rồi nè. Bây giờ tổng số chân móc của chúng ta sẽ là 48 chân móc ha. Các bạn sẽ trượt mũi vào trong cái chân móc mũi ngoặt ngoài đầu tiên nè. Rồi các bạn sẽ làm cho mình thêm một miếng mà gồm 4 hàng móc như thế này nữa ha. Đây, ở đây là mình đã móc sẵn rồi nè. Bây giờ khi móc đến cuối hàng các bạn khỏi cần trượt mũi mà chúng ta sẽ cắt len luôn. Rồi các bạn sẽ đưa nó qua cái kim khâu len đi. Rồi bây giờ chúng ta sẽ xỏ cái len này qua chân móc. Tiếp tục các bạn sẽ xỏ qua bên chân móc cuối cùng, xỏ qua một nửa như thế này nè. Rồi như vậy là chúng ta đã kết thúc được cái 4 hàng móc này ha. Rồi xuống ở phía dưới này các bạn sẽ tạo cho mình một cái nút thắt. Rồi chúng ta sẽ giấu cái phần len thừa này. Và còn bao nhiêu chúng ta sẽ cắt bỏ luôn nha. Rồi như vậy là chúng ta đã xong cái mảnh này, 4 hàng móc. Rồi chúng ta quay lại bên đây làm hàng móc thứ 5. Rồi xong rồi chúng ta sẽ ghép nó lại ha. Các bạn móc lên hàng móc thứ 5 với một mũi móc xích. Bây giờ chúng ta sẽ đâm kim vô cái nhánh ở phía bên trong nè, chừa cái nhánh ở phía bên ngoài để một lát nữa chúng ta sẽ gáp hai cái mảnh này lại nha. Các bạn sẽ quấn lên một vòng lên kim, đâm kim qua cái chân móc thứ hai nè, và cái nhánh ở phía bên trong, móc 2 mũi móc kép cùng một chân. Chân tiếp theo cũng móc 2 mũi móc kép cùng một chân, móc lên một mũi móc xích, bỏ qua cái chân móc này, trượt mũi vào cái thân mũi móc kép này. Các bạn sẽ đâm kim luồn qua cái thân móc kép, luồn qua nguyên cái thân nó luôn này ha. Rồi các bạn sẽ tạo cho mình một mũi trượt. Kết thúc cái cánh đầu tiên, móc lên một mũi móc xích, lại tiếp tục tạo cái cánh thứ hai. Các bạn sẽ quấn len nè, đâm kim
vào nửa cái nhánh ở phía bên trong của chân móc kế bên á, các bạn móc 2 mũi móc kép cùng một chân. Chân tiếp theo 2 mũi móc kép cùng một chân, móc lên một mũi móc xích, bỏ qua cái chân móc này, trượt mũi vào nguyên cái thân mũi móc kép nè, các bạn sẽ tạo mũi trượt và lại móc lên một mũi móc xích để móc cái cánh thứ ba. Lặp lại như thế cho mình đến cuối hàng luôn ha. Mình đã móc tới cuối hàng rồi, bây giờ chúng ta sẽ luồn kim qua đây để chúng ta sẽ trượt mũi ha. Đó, trượt mũi vô cái thân mũi hoặc ngoài nè, trước đó nè, rồi chúng ta sẽ móc lên một mũi móc xích, rồi cắt ra một cái đoạn len dài để mà chúng ta sẽ khâu gáp vô ha. Còn ở cái đoạn này nè, nếu mà chúng ta tạo luôn cái phần cái này luôn cũng được nè các bạn. Bây giờ mình sẽ cắt ra một cái đoạn len dài đi, rồi mình sẽ hướng dẫn cho các bạn luôn ha. Bây giờ chúng ta sẽ đưa cái kim móc này nè, kéo cái cọng len xuống phía dưới nha. Rồi các bạn sẽ luồn qua hết luôn ha. Cái chỗ này là cái chỗ kết hàng của mình nè. Mình quên ha, chỗ kết hàng thì nó sẽ không có được đẹp mấy, cho nên nếu mà mình làm cái phần kia thì nó sẽ không có được đẹp. Như vậy là mình để cái cọng này nè để mình nối luôn ha. Lát nữa cái mình sẽ làm ở phía bên trên này. Và bây giờ các bạn sẽ xỏ cái này qua cái kim khâu len luôn để mình gáp cái miếng này vô luôn ha. Rồi chúng ta sẽ đâm kim qua nửa cái nhánh nè, nửa cái nhánh nè. Rồi tiếp tục chúng ta sẽ làm một lần nữa ở cái điểm này nha, đâm kim qua nửa cái nhánh, rồi đâm kim qua nửa cái nhánh này. Rồi bây giờ nó dễ dàng hơn rồi nè, các bạn sẽ đâm kim ở cái nhánh bên đây cộng với nửa cái nhánh ở phía bên này, rồi chúng ta sẽ kéo lên, rồi lần lượt như thế các bạn sẽ đâm kim qua nhánh này, rồi nửa cái nhánh ở phía bên đây, rồi chúng ta lại kéo lên. Các bạn sẽ làm như vậy cho tới gần gần cuối luôn ha. Gần gần cuối là nó ở tới cái điểm điểm này nè. Đây nè, mình chừa làm sao mà đủ để cho cái này vô là được rồi nè. Tới phía bên đây là mình sẽ gặp lại các bạn ha. Rồi ở đây là mình hoàn thành rồi nè các bạn. Đây là mình chừa lại là 1 2 3 4 4 cái cánh như thế này ha nè, ở đây xíu nè. Rồi bây giờ mình thử để cái phần này vô coi nó ổn chưa nè. Nếu mà ổn rồi á thì một lát nữa chúng ta sẽ tạo cái dây ở đây ha. Rồi bây giờ các bạn sẽ giấu cái phần len thừa này nè. Các bạn sẽ làm lại một lần nữa ha, ở chỗ cái điểm này nè chúng ta sẽ làm thêm lần nữa. Rồi các bạn sẽ đưa nó xuống ở phía dưới, rồi giấu cái phần len này nữa ha. Giấu nó qua vào bên đây đi các bạn. Rồi các bạn sẽ cắt bỏ luôn đi, và chúng ta sẽ nối cái len này sau ha. Và bây giờ chúng ta sẽ tạo một cái dây nhỏ trước ở chỗ cái điểm giữa này nè, cái điểm giữa này chúng ta sẽ tạo dây nhỏ nha. Các bạn sẽ chừa ra cho mình đoạn này, móc lên cho mình 1 2 3 4 5 5 nè, 6 7 8. Và bây giờ các bạn sẽ luồn qua như thế này coi nó ổn chưa. Nếu mà ổn rồi thì chúng ta sẽ trượt mũi vào cái chân móc đó luôn nha, móc lên một mũi móc xích nè. Rồi
Như vậy là chúng ta đã tạo được cái cọng dây ở phía phía này rồi. Bây giờ qua bên đây chúng ta cũng sẽ tạo một cái cọng dây phía bên này luôn ha, tương tự như thế. Chúng ta sẽ đâm kim vào cái chính giữa. Và bây giờ các bạn cũng sẽ đâm kim vô cái điểm giữa đối diện với bên đó đó. Các bạn móc lên một cái dãy móc xích cho mình khoảng 40 đến 45 mũi nha. Mình đã móc xong 40 mũi rồi nè các bạn. Bây giờ chúng ta 40 hoặc là 45 tùy theo các bạn ha. Tùy theo chúng ta sẽ nối vô trong cái sản phẩm nào á. Rồi các bạn sẽ chụp mũi nè, móc lên một mũi móc xích rồi chúng ta cũng sẽ cắt len. Sau đó là chúng ta cũng sẽ giấu những cái cọng len thừa này vào trong mũi móc luôn ha. Như vậy là chúng ta đã hoàn thành xong cái chiếc túi rồi đó. Bây giờ chúng ta sẽ giấu những cái cọng len thừa nha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ để cái sản phẩm này vô phía bên trong để chúng ta test hàng thôi ha. Đó, hết sức là gọn gàng và đáng yêu xinh xắn luôn đúng không các bạn? Rồi bây giờ chúng ta sẽ khóa nó lại nè. Các bạn có thể là sử dụng cho túi này để làm túi tỏi cho bé. Thì làm túi tỏi thì các bạn cũng sẽ làm cái dây ngắn và cái dây dài khoảng 120 mũi móc xích ha. Và là chúng ta có thể là đeo được cho bé rồi đó, 120 đến 130 tùy theo nha. Cái này là mình làm 45 mũi nè, nó dài hơn đây, cái này là 40 thôi. Thì các bạn nếu mà cái túi nó to dài cao thì các bạn làm móc xích nó dài hơn để chúng ta treo. Còn nếu mà cái túi nhỏ thì chúng ta sẽ làm ngắn lại thôi ha, để cho nó đẹp. Đó, gắn vô như thế là được rồi nè. Đó, mình hy vọng là ai cũng sẽ móc thành công cái túi hoa cúc này ha. Nếu mà các bạn yêu thích, các bạn nhớ nhấn like video này giúp mình và bình luận ở phía bên dưới ủng hộ Mimi bằng một cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn, và mình cũng cảm ơn các bạn đã dành thời gian ra theo dõi hết video này và thực hiện cái mẫu túi này của mình nha. Bây giờ mình xin chào tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại các bạn ở những clip sau. Bye bye.